Hello tất cả anh em nhé. Và cái hôm nay thì Thái cũng dậy được từ lúc 9 giờ, nhưng mà bây giờ nó là tầm 11 giờ trưa. Thế nhưng mà mình cũng rất nhiều anh em nhắn tin rồi là cũng có gọi điện hỏi là về vấn đề bảo là đêm qua Huấn bị bắt như này kia. Hello tất cả anh em nhé. Và cái hôm nay thì Thái cũng dậy được từ lúc 9 giờ, nhưng mà bây giờ nó là tầm 11 giờ trưa. Thế nhưng mà mình cũng rất nhiều anh em nhắn tin rồi là cũng có gọi điện hỏi là về vấn đề bảo là đêm qua Huấn bị bắt như này kia. Thì mình xin đính chính với anh em nhẹ nhé. Mình chỉ có vài lời thôi, ngắn gọn như này. Trước khi mà anh em lên xem những cái gì, những cái bet ở trên mạng rồi những cái kênh, những cái trang nó nói đấy, thì anh em mình không nên tin cho lắm, trừ khi sức xác thực có ảnh hưởng này kia thì anh em đã nói, không rồi nó ảnh hưởng đến công việc lẫn là nhiều cái lắm. Mình chỉ mong mọi người làm sao mà những cái anh em trên mạng vậy không quá tin những này cái kia. Tất nhiên là mình thì anh em nhà mình thì trước kia cũng có mâu thuẫn là anh em này kia thì mọi người cũng bảo là thế này thế nọ, nhưng mà riêng với tôi thì cái chuyện là chuyện bình thường. Khi mà anh em mà đã xong là xong. Còn những cái chuyện mà anh em bố con ruột thời buổi bây giờ mà bố con ruột rồi anh em ruột còn đâm chết nhau là chuyện bình thường. Có anh em tôi có lúc mà tưởng như hiểu lầm nhau rồi này kia thì cái chuyện mà có xích mích va chạm là chuyện có bình thường, nhưng nó qua từ lâu rồi. Nhưng mà rất nhiều người nhắc đến, nhưng mà tôi không muốn trả lời cái đấy. Thế nhưng mà ý cái mục đích hôm nay là lên để nói chuyện với anh em về cái vấn đề của Huấn. Thì là mình cũng chưa xác thực được nó chính xác như thế nào, nên là mình cũng không dám nhắn tin cho anh em để xác thực cái này cái kia. Nhưng mà anh em nên xem từ cái gì mà nó phải từ hai phía. Nếu mà nó đúng 100% thì anh em hãng lên đấy rồi là chia sẻ hay là thế này thế nọ, đúng không? Chứ mình không lên mà mình cứ theo hùa và xong mình thấy nó đưa lên cái mình cứ nghĩ là thật, xong anh em cũng chia sẻ mầm lên rồi nó ảnh hưởng đến công việc của mọi người đấy anh em ạ. Nên là mình lên đây ấy, thì mình vừa gọi, mình cũng có gọi nó thẳng luôn, mình cũng có gọi nhưng mà chưa thấy nghe máy, cũng có chuông chưa thấy nghe máy, nên là mình cũng chưa dám xác định được là như thế nào đấy. Còn hai hôm nữa thì ngày kia thì Thái có vào trong Sài Gòn để gặp chỗ anh Nhất với lại chỗ em Huấn, tại vì cũng về từ lâu rồi. Xong có hứa với anh ấy, với anh chị, anh Huấn với chị Liên với lại em ấy là vào chơi để nói chung là về từ lúc tháng 9 năm ngoái mà chúng ta chưa vào được đấy, thì là cố gắng vào thăm anh chị với lại chơi với em một lần. Thế nhưng mà vừa rồi dậy thì anh em lại bảo là bị bắt bị bớ thì mình rất là giật gân đấy. Nhưng mà mong anh em làm sao, mà mình chỉ mong là em ấy không làm sao thôi, tại vì là cũng chả làm cái gì để mà sai trái mấy. Còn anh em nên nhớ rằng là khi nào mà xác thực giữa bên công an rồi là kia thì mình mới tin được, chứ giờ mình cứ đi tin cái linh tay tin có phải là nó thành một cười hay không. Riêng Thái không, mà Thái đi bảo là cứ ùa lên xong thấy người ta đưa cái bet mà chành nhảnh thì không có, toàn ba cái chuyện vớ vẩn cho mọi người cứ đi tin làm cái gì không biết đấy. Nên là trước khi mà anh em làm bất kỳ cái gì cũng vậy, hay mọi người mà tin vào những cái gì thì mọi người phải lên từ hai phía, xác thực là hai bên thì mình mới lại đưa lên, rồi nó đỡ mất cái gì mà đây đôi khi cái gì giật tít lên. Cái mạng xã hội nó buồn cười lắm, những cái mà hay ho thì anh em không chia sẻ đâu, thế nhưng mà những cái mà nó buồn cười ấy thì anh em, hay là những cái vớ vẩn thì anh em chia sẻ cứ mầm lên. Cũng như cả như là những cái chia sẻ nhiều nhất là những cái vụ mà linh em này ngủ với người này người kia mà cái này kia đấy, cái chuyện đấy chuyện bình thường chứ có gì đâu. Cái chuyện xã hội người ta yêu nhau, người ta ngủ với nhau chuyện bình thường. Còn những cái thằng đàn ông mà đã đưa cái video ấy lên ngủ với người ta rồi đưa cái video lên, cái thằng đàn ông ấy là thằng đàn ông vứt đi nó cho nhanh. Đàn ông đàn anh thì mà phải làm ba cái trò hèn hạ bị ổi đấy nhá. Đấy, mình chỉ mong làm sao mà anh em cố gắng chia sẻ những cái gì có ích cho xã hội thì anh em chia sẻ đấy. Còn những cái nào mà nó vô tri vô bổ thì anh em không nên chia sẻ làm gì đấy. Còn hôm nay thì mình chỉ đến chính với mọi người là vừa có em tôi vẫn gọi đấy, vừa em tôi vừa gọi xong đấy là vẫn gọi video với vẫn bình thường mà chả làm sao cả đấy. Nên mọi người đừng có vào ùa, mọi người cứ bảo là bị bắt rồi cái này thế kia, đúng không? Nó mang cái chất nó buồn cười lắm, nó giật tít mù cái lên. Cái bet chỉ gọi là mọi người đưa như thế, mọi người chỉ chẳng qua là mọi người đang ủng hộ nó thôi, chứ mà không có gì đâu. Tại vì nó làm sao được, làm gì có cái chuyện đấy. Đấy, mong là cả không phải thì em mới càng nổi luôn, mình nói thẳng luôn như thế đấy, đã đang nổi còn hơn nữa. Tại vì là mọi người lại xuống chú ý vào, đúng không? Đấy là mong làm sao mà anh em cứ cố gắng, mình phải nghe nhìn
tận mắt chứng kiến thì mình hãy phát ngôn lên, chứ mình đừng nên là thấy người ta đăng lên rồi người ta mình cũng vào mình lại nói là ôi dồi anh ơi này kia. Cái thông tin của mọi người nhắn tin cho tôi rất cảm ơn, vì tôi cũng quan tâm, rất là quan tâm đến các anh em đấy, trong anh em chơi với nhau thì mình phải quan tâm cái việc đấy, cũng như mọi người cũng vậy. Còn đôi khi có những người ghét trên mạng xã hội, phải có những người ghét, có những người không ghét, chứ không thể làm mà một mớ thích được. Tất nhiên là sẽ có nhiều người thích và một vài thành phần ghét, chứ không thể làm mà người ta yêu quý hết được. Đấy nên là tôi thì mình cũng chỉ mong sao anh em đấy, sau cái video của Thái này mọi người để đính chính cho mọi người luôn là vừa em tôi vẫn gọi điện phỏng vấn vẫn bình thường, còn tôi gọi điện lúc sáng là không nghe, thì vừa em tôi nó gọi điện lại là em vừa gọi video cho anh Huấn xong, thế là cái này là mình rất là ok, mình an tâm nhá. Đấy thì hai nữa mình sẽ lại gặp Huấn ở trong Sài Gòn, với lại nhất là mình lại quay video với anh em thì làm lên cho vui nhá. Đấy mọi người, mình chỉ đến chính vậy thôi, còn bye bye tất cả anh em nhá. Đấy mong mọi người đừng nên tin những cái lời linh tai tin rồi là nó thành buồn cười nhá. Bye bye tất cả anh em, chúc mọi người đấy, bạn nào mà anh chị em nào mà xem video của Thái mà chưa đăng ký kênh hay là chưa ấn chuông thì các bạn vào đăng ký kênh rồi chia sẻ cũng như ấn chuông thông báo để mỗi khi Thái ra cái video thì mọi người vào xem để ủng hộ cho Thái nhá. Bye bye tất cả mọi người nhá.